Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mặc dù con người là động vật có IQ cao nhất thế giới, thế nhưng đôi khi chúng ta cũng có lúc phải bó tay với một số tình huống được tạo ra từ chính loài của mình. Điển hình như hình ảnh một người đàn ông đang rung lắc nguyên một chiếc xe trộn bê tông như thế này. Ngay bây giờ hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Camera vô tình quay lại 35 hành động đáng sợ vượt ngoài sự hiểu biết chúng ta nhé. Camera an ninh khu trò chơi quay được cảnh cậu bé đã hát máy gắp thú bằng cách dùng cánh tay gắp thú để chốt từ cửa bên trong, và sau đó cậu thò tay lấy gấu bông bỏ xuống. Đỉnh thật sự. Tuy nhiên điều người khác thắc mắc tại sao cậu ta chỉ lấy một con nhỉ? Nếu là bạn sẽ lấy sạch hay chừa lại? Người đàn ông đi mô tô rất ngầu cho đến khi dừng xe lại, và không hiểu kiểu gì khi mà ông ta nhảy xuống mương luôn các bạn nhỉ? Nope. Nhìn vào hình ảnh ai cũng tưởng rằng anh chàng phóng viên này đang thực hiện nhiệm vụ của mình. Nhưng rồi khi anh ta cầm túi nước ném vào thanh niên đi phía trước thì ai cũng dở khóc dở cười. Thì ra là phóng viên phát. Đoạn video ghi cảnh người đàn ông dắt xe máy thì bỗng dưng chiếc xe như nổi loạn và không chịu sự điều khiển của bất kỳ ai. Chiếc xe liên tục xoay vòng nhưng muốn bước ra khỏi sự khống chế của người đàn ông, cho đến khi có thêm một người hỗ trợ thì nó mới chịu nằm im lại. Sau khi chụp được chiếc hộp điện thoại bị đẩy rớt, thanh niên trong đoạn video dường như nghĩ mình như siêu nhân nhện và anh ta bắn tơi như người nhện. Kế bên cặp đôi đang yêu nhau trong công viên là hình ảnh cô gái đang tập thể dục, nhưng cách cô tập nó lạ lắm. Một vài người thì thấy hơi đáng sợ. Bạn nào biết bài tập này là tập gì không? Comment xuống dưới bình luận nhé. Mải mê ngắm hình ảnh quảng cáo có phần hơi sexy, cậu bé này đã mất tập trung và lái xe đạp tông thẳng vào quầy bán hàng của người ta. Đam mê cái đẹp đúng là không phân biệt tuổi tác phải không các bạn? Hình ảnh từ một lớp học mẫu giáo khiến người xem đặt đầy dấu chấm than. Vì khi thấy con chuột nhảy ra từ cặp của học sinh, trong khi đứa trẻ bên chân như vậy, thì hai cô giáo lại hú hồn con trồn, nhảy loạn lên rồi chạy một mạch. Theo các bạn thì trong tình huống này có cần gọi trước cho cứu hỏa hay không? Chứ đi xem bóng đá mà người đàn ông này lại muốn bốc hỏa là sao nhỉ? Đang nằm lai rai cùng đồng bọn trước nhà thì bất ngờ có một con chuột chạy đến và chui thẳng vào quần người đàn ông áo đỏ. Ôi trời ơi! Kiểu này mà con chuột tưởng có sẵn cây xúc xích bên trong hang, mà gặm luôn thì chắc có mà chết các bạn nhé. Chặt cây thì mình thấy nhiều rồi, nhưng chặt cây mà còn kèm theo trò cảm giác mạnh như thế này thì mình lần đầu nhìn thấy. Người về từ lòng đất phiên bản ống cống đã được camera vô tình ghi lại. 3 thanh niên nửa đêm đột nhiên chui lên từ ống cống một cách khó hiểu. Họ không phải công nhân thông cống. Vậy cả ba ở bên dưới làm gì? Bạn nào biết, hãy comment trong phần bình luận cho mọi người bớt ngố đi nào. Một vụ trộm đột nhập có 102 đã được camera vô tình ghi lại khi tên gấu tặc lẻn vào nhà dân và trộm đi cái sọt rác một cách khó hiểu. Người ta hay nói thiếu gì trộm đấy. Vậy chẳng lẽ hàng con gấu này còn thiếu sọt rác sao các bạn? Trong lúc người cảnh sát giao thông điều tiết các phương tiện để tránh ùn tắc xe, thì một người đàn ông đứng giữa đường cứ liên tục múa quyền, ra chiêu, muốn so tài cao thấp với cảnh sát giao thông. Không ai biết điều gì đã xảy ra, nhưng người ta biết chắc người đàn ông thế nào cũng bị hốt về đồn về các tội cản trở người thi hành công vụ.
Hình như vì chán cuộc sống dưới biển rồi hay sao, nên chú hải cẩu này đã mò lên bờ, bơi vào hồ bơi, còn tự nhiên giành mất ghế ngồi tắm nắng của người đàn ông. What the hell? Chỉ với quả cầu tuyết bằng nắm tay, nhưng khi ném nó đi, nó lại biến thành một bánh xe tuyết khổng lồ. Bạn nào muốn hiểu vì sao nó trở nên như thế, thì hãy về học lại môn vật lý. Với sự sáng tạo vô tận của con người thì không gì là không thể xảy ra. Và để đáp ứng hy vọng có tóc của những người bị trọc, người ta đã nghĩ ra cách sơn tóc. Cũng khá là đơn giản. Liệu đây có thể trở thành hot trend trong tương lai không? Mọi chuyện vẫn bình yên cho đến khi bức tường bị đổ sập. Tình huống này khiến các nhà khoa học phải đau đầu, bởi bức tường được xây dựng kiên cố và không một ai nghĩ rằng nó lại trở nên mong manh dễ vỡ và trông đáng sợ khi đổ xong thế này. Sau khi đẩy ngã bức tượng người tuyết, có lẽ như thế còn chưa vừa lòng, cô gái tiếp tục leo lên để giẫm người tuyết. Nhưng quả báo đến thật nhanh các bạn à. Chỉ vừa leo lên giẫm thì người tuyết bể ra và cô nàng bị té sắp mặt. Trên một chuyến bay, vận động viên quyền Anh thế giới Mike Tyson đã khiến nhiều người sốc tận óc khi có hành động đánh đấm một người đi cùng chuyến bay đến chảy máu. Dù nguyên nhân được cho là bị quấy rối trong lúc đi máy bay, nhưng với một người đầy bản lĩnh như Mike Tyson mà không kiềm chế được hành động của mình thì thật là khó hiểu. Đang trong thời gian học, không hiểu sao cậu học trò này lại chơi trò nhập vai. Với khả năng bắt chước y hệt như cô giáo, cậu học sinh này không đi làm diễn viên thật uổng phí tài năng. Đúng là nhắc quỷ nhì ma thứ ba học trò. Nope. Chó nhà người ta không bao giờ làm mình thất vọng. Thấy chủ hai tay bưng đồ, con chó đã chạy lại để mở cửa. Nhưng không hiểu sao cách mở của nó có phần hơi bạo lực và khá đau. Camera đã vô tình quay lại được hình ảnh hai thanh niên có màn thử siêu xe có 102. Khi chưa thể hiện hết khả năng tay lái lụa của mình thì đã bị cảnh sát kéo về đồn. Mọi người hãy tránh ra để anh thể hiện màn ném lưới. Và cái kết có lẽ bắt bàn tay chắc ăn hơn. Hình ảnh một cô nàng đi ăn bún làm bao người phải phát sầu khi diệt hết hộp khăn giấy trong vòng một nốt nhạc. Khăn giấy chứ có phải tiền mặt đâu, mà sao cô gái này khoái rút thế nhỉ? Bạn sẽ phải lau mắt ít nhất một lần để xem chàng trai này tập gym. Bạn nào có thể giải thích giùm mình tại sao anh ta có thể gặp người ngược ra sau tới 180 độ, xếp thân mình song song với hai chân mà vẫn nâng tạ một cách dễ dàng? Cô gái có hành động lạ như cưỡi ngựa, nhưng nó lạ lắm vì đây không phải là một con ngựa đồ chơi. Và khi bạn tưởng rằng đây là một nhân mã thì lại càng không phải. Vậy theo bạn đây là con gì? Những tưởng con cá vàng sẽ trở thành thực phẩm trong bụng một trong ba con cá sấu. Ai có ngờ rằng mấy anh chúa tể đầm lầy lại sớm nhau bỏ của trẻ lấy người khi đối mặt với chú cá vàng bé nhỏ. Chắc chắn đây không phải là hình ảnh được cắt ra từ các bộ phim về dị nhân. Vậy thì ai có thể giải thích tình huống này là thế nào? Vì sao chàng trai có thể lắc lư chiếc bồn một cách nhẹ nhàng như lắc bông gòn thế? Video đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem. Nhớ hãy comment những gì bạn thấy thú vị vào phần bình luận nhé. Xin
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.